Ngày xưa, rất xa xưa, con người sống theo kiểu trời bảo sao thì nghe vậy. Trời sáng thì dậy, trời tối thì nghỉ, nắng gắt thì tránh, mưa xuống thì trú. Thời gian khi ấy không có số, không có phút, không có giây, nó chỉ có cảm giác. Nhưng mà xã hội càng đông người, mọi thứ càng phức tạp. Có vua, có quan, có quân đội, có nghi lễ, có mùa màng. Lúc này sống theo cảm giác không còn đủ nữa. Bạn không thể bảo một đội lính rằng tí nữa thì đổi ca. Bạn cũng không thể nói với dân chúng rằng đại khái lúc nào đó trong ngày mai sẽ đến lễ tế. Thế là con người bắt đầu nghĩ phải đo được thời gian cho nó chính xác. Ai Cập cổ đại là nơi câu chuyện thực sự bắt đầu, không phải ngẫu nhiên. Vùng đất này có bầu trời rất trong và rất ngoan, ít mây, nhiều nắng, mặt trời gần như xuất hiện đều đặn mỗi ngày. Và người Ai Cập là những người quan sát thiên nhiên cực kỳ giỏi. Họ nhận ra một điều rất đơn giản, bóng của vật thể thay đổi theo thời gian trong ngày. Sáng thì bóng dài, trưa thì bóng ngắn, chiều thì bóng lại dài và nghiêng sang một hướng khác. Từ phát hiện ấy, đồng hồ mặt trời đã ra đời. Ban đầu nó chỉ là một cây gậy cắm xuống đất, sau này nó trở thành những cột đá lớn. Những cột đá mà ngày nay chúng ta thấy trong các đền đài Ai Cập thực chất từng là đồng hồ công cộng. Cả thành phố nhìn bóng cột đá để biết giờ. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử thời gian được nhìn thấy. Nhưng đồng hồ mặt trời cũng có một nhược điểm rất rõ. Ban đêm thì nhìn như thế nào? Trời nhiều mây cũng chịu, trời mưa cũng chịu. Và người Ai Cập lại tiếp tục nghĩ. Khoảng hơn 3.000 năm trước, người Ai Cập đã nghĩ ra đồng hồ nước. Nước nhỏ giọt từ bình này sang bình khác, mực nước cứ thế hạ xuống. Và như thế là họ đã có thể đo được thời gian. Mực nước hạ xuống đến đâu thì thời gian trôi đến đó. Điều quan trọng không phải là nó chính xác tuyệt đối, mà là nó chạy được cả ban đêm. Lại là lần đầu tiên con người không còn hoàn toàn phụ thuộc vào mặt trời để biết giờ. Đồng hồ nước nhanh chóng được dùng trong đền thờ, cung điện và cả quân đội. Thời gian từ đây bắt đầu được chia nhỏ hơn, đều hơn, không còn kiểu khoằng khoảng nữa. Ở phương Đông, người Trung Quốc cũng có cách riêng để đo thời gian, không quá nặng về thiên văn và cũng không quá phức tạp, cơ khí mà rất bình thường. Họ dùng hương, dùng nhang, dùng nến. Hương cháy đến đoạn nào lấy biết giờ, nếu cháy xuống vạch nào là biết thời gian đã trôi qua được bao lâu. Và có một cách đo thời gian khác để chúng ta có tên gọi đồng hồ ngày hôm nay, dù cái dụng cụ xem giờ không còn đồng cũng chẳng còn hồ nữa. Chữ hồ trong đồng hồ vốn không phải để chỉ cái đồng hồ đeo tay hay là đồng hồ treo tường như bây giờ, mà nghĩa gốc của nó là cái bình, là cái chum hay là vật chứa nước. Ngày xưa thì thiết bị đo thời gian phổ biến nhất không phải là mặt số hay kim mà là đồng hồ nước. Người ta dùng một cái bình có một lỗ nhỏ cho nước chảy đều. Mực nước hạ xuống đến đâu thì biết thời gian đã trôi qua bao lâu. Vì bản chất nó là một cái bình dùng để đo thời gian nên chữ hồ được dùng để gọi chung cho loại dụng cụ này. Còn chữ đồng ở đây không phải là cùng mà đồng là vật liệu. Ban đầu những chiếc đồng hồ nước có thể làm bằng đất nung hay đá, nhưng dần dần người ta nhận ra kim loại, đặc biệt là đồng, bền hơn, ổn định hơn, ít biến dạng hơn, giúp dòng nước chảy đều và chính xác hơn. Thế là những chiếc bình đo thời gian đã xuất hiện và chúng ta gọi nó là đồng hồ. Nó xuất hiện trong cung đình, đền miếu và các trạm canh gác. Từ đó khái niệm đồng hồ được hình thành, hiểu đúng nghĩa là cái bình bằng đồng dùng để đo thời gian. Khi đồng hồ cơ học từ phương Tây du nhập vào châu Á, hình dáng của nó đã thay đổi hoàn toàn. Không còn cái bình, không còn nước chảy mà là bánh răng, kim và mặt số. Nhưng cái tên đồng hồ thì vẫn được giữ lại. Người ta dùng một từ cũ để gọi một công cụ mới, bởi vì chức năng cốt lõi không đổi, đo và báo thời gian, dù hình thức có khác thì bản chất vẫn là vậy. Vì thế gọi là đồng hồ không phải là ngẫu nhiên. Đó là dấu vết của một thời con người còn đo thời gian bằng nước chảy, bằng tiếng chuông, bằng nhịp sống, chứ chưa bị ám ảnh bởi từng giây từng phút, thậm chí là từng mili giây, từng phần trăm, phần nghìn giây như ngày hôm nay. Cái tên ấy nhắc nhở rằng khi thời gian trở thành những con số lạnh lùng, nó từng là một thứ rất chậm, rất đời và rất gần với con người. Tạm chia tay Trung Quốc để chuyển sang Hy Lạp. Người Hy Lạp không phải là người đầu tiên đo thời gian, nhưng họ là những người đầu tiên bắt đầu đặt câu hỏi tại sao thời gian lại trôi như vậy. Họ cải tiến đồng hồ nước, thêm bánh răng, thêm cơ chế điều khiển dòng chảy. Thời gian từ đây không chỉ để biết mà còn để tính. Người La Mã cũng tiếp nối, mang đồng hồ vào quản lý xã hội, quân đội, luật pháp. Thời gian bắt đầu trở thành kỷ luật. Đến thời Trung Cổ, đồng hồ cơ xuất hiện ở châu Âu. Những chiếc đồng hồ khổng lồ được đặt trong nhà thờ và tháp chuông. Không cần mặt trời, không cần nước, chúng chạy bằng bánh răng và đối trọng. Nhưng lưu ý, người dân không sở hữu đồng hồ. Thời gian thuộc về nhà thờ, chuông điểm giờ, người dân nghe chuông mà sống. Thời gian lúc này là quyền lực. Thế nên mới phải có những tháp chuông đồng hồ cao để mà người dân nghe thấy được và quan sát được. Và bước ngoặt lớn nhất trong lịch sử đồng hồ không phải là kim hay mặt số, mà là một thứ rất ít người biết tên, đó là bộ thoát. Nói cho dễ hiểu, đây là cơ chế giúp năng lượng không tuôn ra ào ạt mà được nhả ra từng nhịp đều đặn. Trước đó, nếu bạn kéo dây hay là treo quả nặng, năng lượng sẽ chạy một mạch.
Bánh răng sẽ quay vù vù, chẳng đo được gì. Bộ thoát giống như một người gác cổng thời gian, đóng, mở, đóng, mở, đóng, mở, đều đều. Nhờ nó chuyển động trở nên ổn định. Và lần đầu tiên, thời gian được chia thành từng nhịp nhỏ, lặp đi lặp lại. Đây chính là nền móng kỹ thuật thực sự của đồng hồ hiện đại. Từ khoảnh khắc đó, thời gian không còn là một dòng chảy mơ hồ nữa, mà trở thành thứ có thể kiểm soát. Dù đã có bộ thoát, đồng hồ vẫn chưa đủ chính xác, sai số vẫn rất lớn. Và rồi đến thế kỷ 18, một phát hiện rất tình cờ đã thay đổi mọi thứ. Bạn biết đến nhà khoa học vĩ đại Galileo Galilei. Ông nhận ra rằng một chiếc đèn treo trong nhà thờ đung đưa với nhịp gần như không đổi, dù biên độ lớn hay nhỏ. Ý tưởng này sau đó đã được một người khác biến thành hiện thực bằng đồng hồ quả lắc. Con lắc mang lại một điều cực kỳ quan trọng, đó là nhịp ổn định tự nhiên. Nhờ nó, sai số của đồng hồ giảm từ hàng chục phút mỗi ngày xuống chỉ còn vài giây. Lúc này, giờ, phút, giây mới thực sự có ý nghĩa. Thời gian bắt đầu trở nên nghiêm túc. Lúc này thì đồng hồ vẫn rất là to, và sau này thì người ta cố gắng để thu nhỏ đồng hồ. Khi đồng hồ đủ nhỏ và đủ chính xác, nó không cần phải treo ở trên tháp nữa. Đồng hồ bỏ túi xuất hiện. Đây là một thay đổi rất lớn, dù nhìn qua thì tưởng nhỏ. Lần đầu tiên trong lịch sử, mỗi cá nhân có thể mang theo thời gian của riêng mình. Bạn không cần phải ngước nhìn tháp chuông, không cần phải nghe chuông nhà thờ, mở túi, nhìn đồng hồ và tự quyết định việc của mình. Từ đây, cuộc sống bắt đầu thay đổi rất nhanh, hẹn giờ trở nên chính xác hơn, công việc được chia theo ca kíp rõ ràng, giao thông, tàu thuyền, thương mại phát triển. Đồng hồ không chỉ là công cụ đo thời gian mà trở thành một công cụ để tổ chức xã hội. Ban đầu đồng hồ đeo tay bị xem là đồ trang sức, thậm chí bị coi là không nam tính. Nhưng chiến tranh đã thay đổi tất cả. Trong chiến hào, binh lính cần xem giờ nhanh, không thể móc đồng hồ bỏ túi ra. Đồng hồ đeo tay trở thành vật dụng cần thiết. Từ đó đồng hồ đeo tay bước vào đời sống hàng ngày. Thời gian không còn nằm trong túi mà gắn trực tiếp lên cơ thể con người. Ta bắt đầu sống cùng với kim dây. Thế kỷ 20 lại mang đến một cuộc cách mạng khác, đó là đồng hồ thạch anh. Thay vì bánh răng và con lắc, người ta dùng dao động cực kỳ ổn định của tinh thể thạch anh. Độ chính xác tăng vọt, giá thành giảm mạnh, đồng hồ trở nên phổ biến với mọi người. Thời gian lúc này cực kỳ chính xác, nhưng cũng rất lạnh lùng. Nó không còn là tiếng tích tắc của cơ khí, không còn là những chuyển động hữu hình, nó chạy bằng xung điện. Cuối cùng là đồng hồ nguyên tử, sai số của nó nhỏ đến mức hàng triệu năm mới lệch một giây. Đây không còn là đồng hồ cho sinh hoạt, mà là đồng hồ cho khoa học, cho GPS, cho viễn thông, cho Internet. Ngày nay, đồng hồ đã trở thành một ngành công nghiệp xa xỉ vì lý do khá đơn giản, nó không còn bán thời gian nữa. Thời gian bây giờ ai cũng có. Điện thoại rẻ tiền đã xem giờ chính xác hơn mọi chiếc đồng hồ cơ đắt tiền. Ngay cả một chiếc đồng hồ điện tử bán cho trẻ con cũng xem giờ cực kỳ chính xác. Vì thế đồng hồ cao cấp không cạnh tranh bằng độ chính xác mà bằng câu chuyện và giá trị của biểu tượng. Người ta mua đồng hồ không phải để biết mấy giờ mà để nói lên cái gì đang trên cổ tay mình và mình là ai. Đồng hồ xa xỉ bán tay nghề thủ công, bán lịch sử hàng trăm năm, bán sự chậm rãi trong một thế giới quá nhanh. Một chiếc đồng hồ cơ có thể kém chính xác nhưng lại cho cảm giác rất người. Bánh răng quay, kim dây trôi, mọi thứ diễn ra nhịp nhàng và hữu hình. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.